Hello cô Út, sao Út nỡ bỏ lấy chồng? Dạ thôi bây giờ tới duyên tới thì lấy thôi. Thương lắm mình ơi hả? Đêm nằm lại nhớ mình ơi nhớ thương mình nhiều. Đêm nằm lòng nghe thao thức, không biết giờ này mình ngủ chưa. Hôm bữa Tuyết Nhung bán phấn hồng mua đánh đẹp da lắm. Đúng rồi. Hello cậu Huy, hello cả nhà nha. Bao đời ruộng nắng cần khô, mình ơi sớm khuya nuôi mẹ già. Em nào một câu than thở, thương lắm chỉ có chào cả nhà. Cà phê miệt vườn hả? Anh đi cà phê sao đồ hôm tối hôm mò về. Bài đó là phải có nam đồ song ca diễn đồ mới vui cả nhà ơi. Rất thích bé Nhung hát bài Thương Lắm Mình Ơi hả? Mai mốt em diễn với Jack Long, em diễn tự nhiên. Dạ, trời ơi, như vậy là chưa tự nhiên hả cả nhà? Hai anh em mới hợp tác thôi mà. Mẹ em khỏe rồi, về nhà rồi. Mai cái gì? Nhung ơi, Mai Long có show diễn kìa. Thì sao ạ à, chị? Anh Long có show diễn thì sao ạ à, chị Tuyết Lan ơi. Chị thích em hát bài Phận Đời Con Gái, em có thể hát tặng một đoạn Phận Đời Con Gái là đứng lời thề xưa, thề non hẹn nước chung tình, thề luôn chỉ có đôi mình, hẹn một đời yêu chí mình tôi. Còn Long vẫn hơi rụt rè. Em tự nhiên rồi mà. Trời, con chó nó sủa hoài luôn. Bà chó này bà sủa hoài. Không giờ rồi hả? Không giờ rồi anh ngủ đi thôi. Hỡi đâu mà lo lắng anh ơi. Hello, hello ngoan xinh yêu của chị Thiên Ngân. Bọn mình nghèo túng để cho quên, ngày sau giàu có mới thương thêm. Chẳng lẽ nghèo hoài hay sao? Không giờ rồi Ngân biết chưa Ngân. Hỡi đâu sao Ngân còn thao thức trong đêm. Thà nghèo mà biết mến thương nhau còn hơn giàu có đổi thay màu. Thôi Ngân đừng buồn nhé Ngân. Ok, thì Ngân có thể đi ngủ. Cảm ơn cả nhà nha. Bộ ơi đừng khóc thôi, bài đó buồn lắm. Em không dám hát bài đó nữa cả nhà ơi. Show Đà Nẵng hát bài Gian Dở. Gian Dở. Dạ Gian Dở. Thôi tình Gian Dở. Bài Gian Dở Thiên Ngân hát hay lắm nè cả nhà. Cả nhà kêu Thiên Ngân lên hát luôn đi cả nhà ơi. Lên sân khấu bạn diễn tình cảm cuốn hút người xem, ai cũng ủng hộ hai đứa. Dạ cảm ơn em, cảm ơn chị An Nhiên. Em với Long Ngân muốn đi ngủ kìa em ơi. Ngân nè, Ngân giang sông tương vui hết nghĩa tơ hồng, ngờ đâu sớm để tang chồng, trời ghen má đỏ môi hồng. cái gì ta, con gọi trắng hả? Ok em sẽ tặng mọi người từng câu nha. Em xếp tặng tặng cho anh một con cò trắng trinh nguyên như lời ước hẹn ban đầu. Em ngồi em xếp từng đêm, bao nhiêu cò trắng là bấy nhiêu tình em nhớ anh. Con cò lặng lội bơi
sông. Như em dài nắng dầm mưa ngoài đông. Rồi bài gì nữa? Đàn sáo Hò Giang hả? Từ trên những rặng đông, con chim sao nó bay ra đồng, theo con nước đang xuôi dòng, theo đồng ruộng xa. Con chim sao nghe trong lòng bay bổng lời ca. Đó, hết thuộc cả mọi người. Giọng cổ hả? Giọng cổ. Trời ơi nhiều bài quá hả? Tương tương nghe nạn ca sĩ. Giọng cổ mọi người muốn hát giọng cổ gì ta? Gặp em từ buổi xem nhạc, lòng anh gì ta? Lòng anh thầm nghe vấn vương. Từ dấu ấy đến hôm nay mà sao em vẫn như không hay, tựa như giấc mơ hôm nào. Từ khi gặp em anh buồn. Bài gì nữa ta? Giọng cổ bài gì ta? Giọng cổ là áo mới Cà Mau đi. Áo mới Cà Mau. Hai tiếng Cà Mau nghe sao thân thiết quá. Tôi nhặt lá tràm rơi trên đường vào xóm nhỏ, lòng bâng khuâng khi trở lại quê nhà. Trời ơi, lâu quá ông hát cái giọng cổ đó. Tân cổ áo mới Cà Mau. Giọng cổ Kiếp Tâm hả? Bên tai vẫn nghe tiếng mẹ như ngày mẹ còn bên con. Nồng ấm yêu thương mẹ khuyên dạy bao điều. Cái nghĩa cái nhân con hãy ghi tạc trong lòng. Trời đã sinh ta làm kiếp tầm nắng nở. Nắng táp mưa xa bền chặt giới cuộc đời. Bao thăng trầm giông tố. Chỗ đó của ba hát không thuộc mọi người ơi. Trời bóng trăng trên đầu à, hương như áo cô dâu. Áo bộ đo cánh kiến à, da bầu vàng phù sa. Mắt người xanh nước biển, tim bầu hồng long hoa. Thôi bây giờ mình lên một câu giọng cổ đi rồi mình xuống like nha cả nhà. Lên một câu giọng cổ Căn Nhà Màu Tím đi. Vô sau bên là chạy. Ngày đó tay trong tay mình dìu nhau vào lối mộng. Căn nhà màu tím giờ đây hồng muôn sắc phao. Qua rắn cài lên màu áo mới em giá từ đời con gái đi theo chồng. Nhẹ bước bên anh em khép nếp cúi đầu. Nghe trong tim từng bừng nhã nhạc. Mơ ước đây rồi hạnh phúc đăng quang. Anh vuốt tóc em nhớ nhắc chuyện mình ngày đó. Em thẹn thùng má ứng đau yêu. Đó em hát luôn với câu của anh Sắc Long hay hát nha. Ok bye bye.